Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trong bóng đá, mỗi khi ghi bàn vào lưới đối phương, mỗi cầu thủ đều có những cách ăn mừng đậm chất riêng của họ. Như anh chàng Luis Suarez của tuyển Uruguay, mỗi pha ghi bàn, anh thường hôn vào cổ tay và nắm đấm của mình. Rất nhiều người cảm thấy khó hiểu về hành động này. Trên thực tế, cổ tay là nơi nam cầu thủ xăm tên những đứa con của mình, cũng như 3 ngón tay là 3 người con, còn ngón áp út trên tay là dành cho vợ. Có thể thấy, với bất kỳ pha lập công nào, anh chàng đều muốn chia sẻ nó đến gia đình nhỏ của mình. Không chỉ Suarez, rất nhiều cầu thủ có cách ăn mừng riêng độc đáo và có ý nghĩa riêng. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 15 bí ẩn thú vị về các kiểu ăn mừng của cầu thủ bóng đá mà không phải ai cũng biết nhé. Kylian Mbappé. Trượt cỏ là một trong những kiểu ăn mừng rất thường thấy của các cầu thủ. Nhưng với Kylian Mbappé, anh còn có thêm động tác khoanh tay chéo trước ngực khi ăn mừng. Chia sẻ với cánh phóng viên, anh cho biết đây là lối ăn mừng của em trai anh mỗi khi thấy một trận game bóng đá. Và sau này, nó đã trở thành kiểu ăn mừng độc nhất của Mbappé trên sân cỏ. Không chỉ trượt cỏ, đôi khi nam cầu thủ vẫn đứng hoặc nhảy lên ăn mừng, nhưng cách khoanh tay thương hiệu vẫn không đổi. Messi. Messi là một trong số những cầu thủ có nhiều cách ăn mừng ý nghĩa nhất. Đầu tiên có thể kể đến là kiểu chỉ 2 tay lên trời, thường được anh sử dụng. Đây là cách mà cầu thủ người Argentina bày tỏ bàn thắng và tưởng nhớ đến Celia Oliveira Cucitini. Người bà đã luôn ủng hộ anh từ những ngày đầu chơi bóng, nhưng lại không thể nhìn thấy được ngày anh chiến thắng. Kế đến là kiểu ngậm ngón cái. Đây được xem là cách thông báo đặc biệt mà Messi thực hiện để khoe rằng mình sắp trở thành một ông bố. Sau này, anh cũng thường có thêm những động tác mô phỏng theo một nhân vật thường chơi với con, với kiểu chống nạnh và chỉ tay lên trời. Và một trong những pha ăn mừng khi nhắc đến Messi có lẽ là màn phơi áo ăn mừng sau cú đúp và giành chiến thắng trước Real Madrid. Đây là một trận đấu siêu kinh điển giữa Real và Barca, và bàn thắng của Messi vào phút bù giờ cuối cùng đã khiến cả khán đài vỡ òa. Gabriel Jesus. Cách đây nhiều năm, Jesus vẫn là một cầu thủ trẻ vô danh ở học viện bóng đá Palmeiras. Chỉ với một mùa giải thăng hoa cùng đội chủ São Paulo và trong màu áo U23 Brazil, sao mai sinh năm 97 đã trở thành cái tên được săn đón trên toàn châu Âu. Mỗi khi chiến thắng, anh chàng thường ăn mừng bằng kiểu nghe điện thoại. Đây là cách mà anh tự nhắc với mình về những lời động viên của mẹ thông qua các cuộc gọi trước các trận đấu diễn ra. Tuy nhiên, khi được các phóng viên hỏi về ý nghĩa, Jesus đã nói rằng đây là hành động trả đũa cô bạn gái cũ, người đã không liên lạc cho anh đến khi anh gia nhập đội bóng lớn. Tuy nhiên, anh chàng không ngờ được điều này đã bị báo chí làm ầm lên, khiến anh chàng phải lên tiếng đính chính lại. Di Maria. Chỉ với một cách đơn giản, giơ tay hình trái tim mỗi lần ghi bàn, Di Maria đã có thể vừa ăn mừng bàn thắng của mình, vừa có thể cùng lúc thể hiện tình yêu với bộ môn thể thao mà anh đang theo đuổi. Sau này, có rất nhiều cầu thủ bóng đá đã có tên tuổi khác cũng đã thể hiện niềm vui ghi bàn với cách ăn mừng này. Thậm chí, nó còn trở thành trend ăn mừng tại kỳ World Cup 2018. Gareth Bale cũng thường xuyên ăn mừng theo kiểu trái tim, với ý nghĩa tình yêu dành cho bạn gái. Thậm chí anh chàng còn đi đăng ký thương hiệu cho kiểu ăn mừng này của mình. Ăn mừng siêu của Ronaldo. Với các tín đồ thể thao, đặc biệt là bóng đá, đa số mọi người đều biết cách ăn mừng bằng cú vung tay nhảy cao, xoay người ra sau và tiếp đất một cách hiên ngang, kèm theo tiếng hét siêu dũng mãnh. Có thể nói ăn mừng của Ronaldo là biểu tượng nổi tiếng nhất trong làng túc cầu. I don't know where this coming from, the celebration. I just scored the goal and I did this and I did yeah, so like. Mặc dù chỉ là một hành động ngẫu nhiên khi có thể ghi bàn vào lưới đối phương, thế nhưng với vị thế là một siêu sao bóng đá thế giới, cách ăn mừng của Ronaldo đã được rất nhiều người ở mọi lĩnh vực thể thao thể hiện. Cavani. Thay vì những động tác thể hiện tình yêu với bóng đá, người thân hay sức mạnh, nam cầu thủ Edinson Cavani lại làm động tác bắn cung, một thứ không hề liên quan đến môn thể thao mà anh vừa lập công. Dù thế, nó vẫn trở thành một biểu tượng ăn mừng riêng biệt của Cavani. Thậm chí có lần anh quên, đồng đội đã nhắc nhở để anh thực hiện màn ăn mừng của mình. Khi được hỏi đến ý nghĩa, Cavani đã chia sẻ rằng hành động này là một sự gợi nhớ về dân tộc bản địa Charruas.
nguồn cội dòng máu đang chảy trong người anh. Tuy nhiên, động tác này đã khiến anh gặp không ít rắc rối, vì cho rằng hành động này đang cổ suý cho việc khiêu khích bạo lực. Một vị trọng tài đã rút ngay thẻ vàng cho Cavani khi anh đang ăn mừng bàn thắng của mình. Và sau khi cố giải thích, cầu thủ người Uruguay này đã nhận luôn thẻ đỏ cho mình. Có lẽ các cầu thủ cần suy nghĩ cách ăn mừng thật cẩn thận, không thì lại ăn thẻ như chơi. Haaland. Nếu bán cung của Cavani đã không ăn nhập với bóng đá, thì cách mà Haaland thể hiện là càng quái lạ hơn. Khi anh ngồi thiền ngay trên sân, mặc dù rất nhiều cầu thủ nổi tiếng cũng lựa chọn phương thức ngồi thiền để thả lỏng cơ thể, nhưng ít ai lại mang nó lên cả sân thế này. Khi được hỏi, Haaland đã chia sẻ, việc thiền và tìm thấy sự bình yên trong nội tâm đã giúp tôi rất nhiều, vì vậy điều đó rất tốt cho tôi. Nó khiến tôi cảm thấy bình tĩnh và yên tĩnh. Đây là lý do tại sao đôi khi tôi ăn mừng như vậy khi ghi bàn. Chính vì những điều này mà đã tạo nên một cách ăn mừng cực kỳ độc đáo trên sân cỏ. Paul Pogba, DAB. Có lẽ vì quá yêu thích động tác DAB thường thấy trong các sản phẩm âm nhạc, đặc biệt là hip hop, mà anh chàng Paul Pogba đã sử dụng nó như một kiểu ăn mừng của riêng mình. Kiểu ăn mừng DAB này đã được Pogba sử dụng từ khi còn khoác áo Juventus và càng được lan tỏa khi anh được thể hiện trong màu áo đội bóng Manchester United. Thậm chí nó còn được một trường học ở Pháp đưa vào môn toán học để dạy đề. Năm 2020, Pogba đã đi đăng ký bản quyền kiểu ăn mừng DAB của mình cho 8 hạng mục mà anh đang muốn phát triển kinh doanh. Trong đó có trang sức, đồng hồ, nước hoa, quần áo. Có lẽ anh chàng Văn Toàn của Việt Nam cũng đã học tập mà in cú ngả huyền thoại của mình lên áo đấy nhỉ? Dybala. Bằng cách đặt bàn tay lên mặt, ngón cái và ngón trỏ chẻ rộng, mô phỏng chiếc mặt nạ võ sĩ giác đấu. Chàng cầu thủ Dybala đã có cho mình một kiểu ăn mừng hết sức độc đáo và đặc trưng. Hành động này được nam cầu thủ lấy cảm hứng từ bộ phim Võ sĩ giác đấu. Với Dybala, cuộc sống vốn dĩ luôn có những lúc khó khăn, nên chúng ta cần phải đứng lên để vượt qua nó, đeo chiếc mặt nạ như võ sĩ giác đấu đã làm và chiến đấu. Đó là tất cả những gì mà người cầu thủ trẻ tuổi này muốn truyền đạt thông qua những lần ghi bàn của mình. Robert Lewandowski. Trong một đoạn video được Bayern đăng tải trên YouTube, Robert Lewandowski đã chia sẻ rằng khoảnh khắc khi bạn có thể ghi bàn vào lưới đối phương có rất nhiều hưng phấn mà bạn không nghĩ tới. Bạn chỉ cần làm theo con tim hay lý trí mách bảo. Và đó là những gì đã xảy ra với tôi. Thường xuyên tạo ra những bàn thắng đẹp mắt trên sân cỏ, Lewandowski luôn có một hành động dùng tay tại một chữ X lớn trước ngực. Anh không chia sẻ nhiều về ký hiệu này, tuy nhiên anh cho biết đây là một kiểu ăn mừng có liên quan đến con gái của anh. Lewandowski muốn chứng tỏ rằng gia đình luôn ở phía sau anh, vì điều đó đã giúp anh rất nhiều trong sự nghiệp cầu thủ của mình. Bafétimbi Gomis. Ăn mừng theo kiểu Panther Walk, bước đi của báo đen, từ lâu đã là một nét chấm phá trong cách ăn mừng ghi bàn của cầu thủ Bafétimbi Gomis. Đây là cách mà Gomis bày tỏ sự tôn trọng cho tiền đạo người Brazil Alex Diaz, người có biệt danh là O Atacante Pantanero, một kênh trời chữ để nói về loài báo tại Brazil. Theo đó, Gomis đã bò đến phía trước với ánh mắt hoang dại và dữ tợn nhất. Có lẽ đến bây giờ, đây là kiểu ăn mừng rùng rợn nhất trong lịch sử bóng đá. Nó thậm chí còn khiến một cậu bé nhặt bóng hoảng sợ và bỏ chạy khi nam cầu thủ bò đến. Sau màn ăn mừng, Gomis đã đến và tặng cậu chiếc áo của mình như lời xin lỗi vì đã dọa cậu sợ. Khoảnh khắc này sau khi được đăng tải đã khiến nhiều người thích thú. Bạn cảm thấy ấn tượng với kiểu ăn mừng nào? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Đừng quên đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn!